Xin chào mừng các bạn đã quay lại với Không Nói Không Biết. Chúng tôi hy vọng rằng tháng 3 của năm 2021 của các bạn sẽ tươi sáng hơn là tháng 3 của năm ngoái. Tại vì trong tháng 3 năm nay có cái sinh nhật của cái cô nào đó mà không có ai vui hết trơn. Đó là Covid. Có ai tin là Covid đã tròn 1 tuổi chuẩn bị thôi nâu rồi chưa? Đó là còn chưa tính đến sự kiện đầu tiên để mà chào mừng năm 2020 đầy bão táp, như thảm họa cháy rừng ở Úc chẳng hạn. Chắc mình ở nhà riết mình cũng lú luôn rồi mà. Tại vì cái cuộc thảm họa cháy rừng ở Úc nó nghe giống như là một cái lịch sử gì xa xôi lắm rồi đó. Mà không biết là Cookie có nhớ là năm 2020 là có đầy rẫy những cái thiên tai nối đuôi nhau luôn, nhiều quá không nhớ cái nào hết. Cookie có nhớ không? Kể nghe vài cái thôi. Sao mà không nhớ được? Nào là lũ tràn bờ đê, lũ ở Indonesia, Ấn Độ, Nhật Bản, Việt Nam, rồi châu chấu tấn công ở Đông Phi và Ấn Độ, y như là trong Cựu Ước vậy anh. Rồi tuyết ở Nam Cực thì lại hóa xanh, núi lửa phun trào ở Philippines, rồi cháy rừng ở Cali và ở Colorado luôn. Còn nhiều thứ khác nữa, rất là Wow, buồn. wow, nhiều quá mà quên hết luôn. Tại vì năm 2020 hình như nó đã thầu trọn gói tương lai luôn rồi quý vị, thầu trọn gói tương lai tai ương, thầu hết. Và bởi vậy cho nên là hy vọng là năm 2021 sẽ bắt đầu lên hơn chút xíu rồi nha. Hy vọng vậy. Cọ gỗ đi anh knock on wood giùm cái, tại vì em đoán nó còn chưa yên đâu. 2021 chỉ là sự tiếp nối của năm 2020 với một mùa đông không thể nào quên được. Đúng rồi, thưa quý vị, một mùa đông không thể nào quên và rất lâu để hết. Một mùa đông đem tới tuyết kỷ lục ở miền Trung Tây và Tây Bắc nữa, nhất là ở Texas. Ai bị sao không, chứ Texas là lãnh đủ luôn á. Chắc lúc đó là ông Ted Cruz chắc nghĩ tuyết ở đâu tuyết, nhưng mà trừ mình ra tại mình lãnh đạo. Ông ăn chơi tẹt ga mà còn có bí danh mới luôn, đố mọi người biết tại gì. Đố mọi người biết, sau khi Ted Cruz đi qua Mexico chơi thì ông đã đổi tên rồi. Mọi người biết tên mới của ông là gì không? Đó chính là Flat Cruise. Tên tiếng Việt là Cruise đi biển. Nhớ đi biển Nha Trang em nha. Ừ. Nhưng mà tại sao Texas lại cam chịu nhiều như vậy anh? Có phải là do bão ở chỗ đó vì một lý do nào đó là tồi tệ hơn ở những cái địa lý khác không? Thì thật sự ra nói chung bão Texas khi mà so sánh với những nơi khác á, thì nó cũng xem xê với nhau, nó không có quá khác biệt. Nhưng cái sự oan nghiệt ở đây chính là cái mạng lưới điện của cái Texas này, nó đúng là nó dở hơi tập bơi đúng lúc luôn, làm nhiều hộ gia đình mất điện và người ta phải sống chịu chung với cái cảnh thời tiết lạnh lẽo này trong rất là khoảng thời gian rất là lâu, khoảng chừng 1 tuần đó. Wow, việc Texas mất điện có lẽ là khá là khó hiểu. Như là với mấy ông có chính trị gia, em cũng không biết là làm sao mình có thể tin được họ, hay là họ đang nói xạo nữa. Kiểu như ông thống đốc Texas, ông Greg Abbott, lại còn nói rằng khí ga tự nhiên đã bị đóng băng trong đường dẫn. Thì điều này có thật hay không anh? Thì đúng như vậy, Texas nó giống như là một cái tình huống hoàn hảo dẫn đến một cái khủng hoảng năng lượng trong một cái đợt lạnh khủng khiếp như vậy. Đó là do vì sao? Tại vì khí ga tự nhiên cũng bị đóng băng và cùng đó tua bin gió cũng bị đóng băng luôn, và rất nhiều những cái mắt xích năng lượng khác nó cũng bị đóng băng, đồng nghĩa với việc là toàn thể cái mạng lưới điện cũng đóng băng luôn. Nhưng điều đáng nói ở đây là 80% năng lượng sản xuất ra ở Texas đến từ cái loại năng lượng khí tự nhiên, than và hạt nhân. Chỉ có tầm 7% thôi, 7% là đến từ năng lượng tái tạo như là gió. Và vì Texas là một bang rất là lớn, cho nên khi mà một cái mạng lưới điện nó dừng làm việc thì coi như Texas nó cũng đóng băng luôn. Mà em nghe nói Texas thích tự thân vận động, tự mình xài mạng năng lượng riêng để dời ra nông nổi này. Nhờ vậy mà ai cũng biết tới một cái gọi là Hội đồng Điện lực uy tín Texas, hoặc là ERCOT, một tổ chức phi lợi nhuận điều hành mạng lưới điện Texas. Mỹ có 3 mạng năng lượng chính, một cho miền Đông, một cho miền Tây, và còn lại là chú ERCOT, bao xâm gần hết Texas. Vào thập niên 30 của thế kỷ trước, Tổng thống Franklin D. Roosevelt ký Hiệp định Năng lượng Liên bang để cho phép Ủy ban Năng lượng Liên bang chịu trách nhiệm quản lý giá điện cho cả nước. Vậy thì sao lúc mà Texas đóng băng thì cái Ủy ban Năng lượng Liên bang không có vô cứu bồ người ta? Bộ người ta không có xài mạng lưới điện chung với nhau hay sao, mà tại sao phải có để tới 4,5 triệu người mất điện ở Texas lâu như vậy? Thì thế mới chết chứ. Các bên cung cấp năng lượng cho Texas đã thỏa thuận rằng năng lượng sẽ không được duy trì ngoài lãnh thổ của tiểu bang để giữ sự tự do và tránh được các hạn chế đến từ Ủy ban Năng lượng Liên bang, đến từ phía chính phủ đó. Từ đó, nó tạo nên một hòn đảo điện ở Mỹ. Thống đốc của Texas Greg Abbott đã đổ lỗi cho tua bin gió và tấm năng lượng mặt trời rất là nhiều. Nhưng mà mấy cái này chỉ có 10% thôi chứ như là thống đốc. Thì người ta nói là nhiều, em có làm thống đốc đâu mà hỏi chi.
Thì OK, đúng rồi, nhưng mà ít nhất tôi không có lợi dụng chuyện, tua bin gió, đóng băng để mà tôi chia bôi rồi bôi nhọ lên một cái Green New Deal, dễ rách này đâu nha. Ai mới là giải rách khi mà mạng năng lượng mới chính là nguyên nhân chính gây ra chuyện này. Và thật sự là năng lượng không tái tạo góp phần lớn nhất trong mạng năng lượng ở Texas. Chắc ông Greg này ông chả biết cái Green New Deal là cái chi đâu. Chắc bạn ra lắm. Thì em cũng biết sương sương, em kể cho anh chị xíu. Green New Deal, tiếng Việt gọi là Hiệp ước xanh mới, được đề xuất bởi dân biểu New York Alexandria Ocasio-Cortez để yêu cầu chính quyền liên bang dịch chuyển từ năng lượng hóa thạch sang một kế hoạch để giải quyết biến đổi khí hậu toàn cầu. Hiệp ước này sẽ cắt giảm khí thải nhà kính cùng với xử lý các vấn đề xã hội như bất bình đẳng thu nhập nè và sự bất công về sắc tộc. Thì nhìn chung, kế hoạch hướng tới không còn khí thải vào năm 2050 để tạo ra việc làm lương cao, bảo đảm không khí sạch, nước sạch và thực phẩm sạch. Phải là quyền con người và chấm dứt mọi hình thức chèn ép. Và một vấn đề nóng hổi như là biến đổi khí hậu thì không thể nào mà thoát đi khỏi tầm ngắm của chính trị được rồi. Và đây là một chủ đề được tranh cãi nảy lửa trong các cuộc bầu cử và cũng đã bị chống đối bởi rất nhiều lãnh đạo của đảng Cộng hòa. Cụ thể chúng ta có thể nói tới cựu tổng thống Trump đã tuyên bố rằng Green New Deal sẽ phá hủy nền hàng không ở nước Mỹ, và thượng nghị sĩ Tom Cotton sẽ tuyên bố rằng nó sẽ lấy đi xe hơi, và hơn thế nữa, thượng nghị sĩ John Barrasso đã tuyên bố rằng chúng ta sẽ phải say goodbye với lại kem, burger, phô mai và sữa nếu Green New Deal thành hiện thực. Mấy ông này ông biết tim đen người Mỹ quá mà. Nhưng mà ai cũng giả trân hết anh ơi. Hiệp ước xanh mới ủng hộ đầu tư vào chính sách và dự án để cải thiện cách mà mình xây dựng nè, mình đi lại về ăn uống để có thể tiến tới mức zero khí thải. Ví dụ, mình có thể giảm khí methane bằng cách hợp tác với nông dân và trang trại, giảm ô nhiễm và khí thải nhà kính nữa. Dù nó sẽ tốn tiền, đương nhiên là nó sẽ tốn tiền bởi vì cái gì mà không tốn, quý vị. Đúng, chính xác. Green New Deal được định là sẽ thúc đẩy tiến bộ kỹ thuật và sự tự hoàn vốn cho chính nó, bởi vì nó sẽ giúp phát triển nền kinh tế. Một ví dụ cho sự phát triển nền kinh tế đó là khả năng thiết kế và duy trì các nguồn năng lượng tái tạo. Và bởi vì mình chỉ tốn tiền đầu tư cho những nguồn năng lượng tái tạo này trong lúc đầu thôi, tại vì nó sẽ tái tạo lại mà, và nó sẽ cung cấp cho hàng ngàn công trình, dự án và các công việc bảo trì khác. Nó sẽ tiếp tục cung cấp thông qua những sản xuất năng lượng của nó và giúp đa dạng hóa nền kinh tế. Và điều chói tai nhất chúng tôi hay nghe, thưa quý vị, đó chính là câu biến đổi khí hậu là một câu chuyện cổ tích. Hồi xưa em có nhớ rằng đi học cô giáo dạy bài nóng lên toàn cầu không? Đúng rồi, vậy đó đó. Nhưng mà bây giờ gió Bắc Cực nó còn tràn về nữa. Thế là cô cũng hơi sai rồi đó, tại vì bây giờ nóng ở đâu, người ta lạnh muốn chết. Anh nói vậy tội cô nha. Biến đổi khí hậu có thể là hiện hữu trong nhiều phương diện khác nhau và nhiệt độ chỉ là một trong số đó thôi. Thì dù nó là không đáng là bao, nhiệt độ toàn cầu đã tăng lên 2 độ F. Một số bằng chứng về biến đổi khí hậu bao gồm biển ấm dần nè, sông băng lại co lại, tuyết rơi ít đi, mực nước biển tăng lên, băng tan ở hai cực, nước biển lại bị axit hóa. Toàn là sự kiện chấn động. Vậy không biết mục tiêu cuối cùng của Green New Deal là giảm tải khí thải để giới hạn các tác động của con người lên tới môi trường. Nhưng liệu chúng ta có thật sự có thể ngăn chặn cái sự biến đổi khí hậu ở cái giờ phút này nữa không? Và làm sao biết rằng khí thải lại gây ra toàn bộ những sự biến đổi này? Dễ mà, em bày cho. Này là do em quên bài cô dạy nữa, hèn chi nãy nói on cho cô. Biến đổi khí hậu á, mà nói kỹ hơn là biến đổi nhiệt độ trái đất được liên hệ với hiệu ứng khí thải nhà kính khi khí quyển giữ lại năng lượng mặt trời. Thì thí dụ bình thường á, khí quyển sẽ chỉ để lại một vài tia nắng đủ để làm ấm trái đất. Còn mấy còn lại thì không có chuyện thì lui về hậu cung. Đúng, chính xác. Tại mình thải khí CO2 quá làm cho mấy đó bị kẹt lại trên trái đất, không có quay lại vũ trụ được, nên tụi nó quậy làm cho nhiệt độ tăng lên. Cũng vì nhiệt độ tăng mà mình mới có quá trời sự kiện mà em đã kể nãy giờ đó anh. Nghe cũng hợp lý quá chứ ta. Vậy thì biến đổi khí hậu đương nhiên nó là một vấn đề có thực, không phải là phim giả tưởng mà mình có thể tắt màn hình là nó biến mất nha quý vị. Chính vì vậy nó sẽ có một cái ảnh hưởng sâu sắc lên toàn thể nhân loại của chúng ta. Nó ảnh hưởng tới nguồn nước ngọt ở sông chứ không phải là nước ngọt Coca-Cola nha. Và sản phẩm, sản xuất thực phẩm, tăng lũ lụt, bão và các loại bão khác. Và nó cũng làm cho những cái sự kiện thời tiết kinh khủng khác diễn ra ngày càng một dày đặc. Túm lại, biến đổi khí hậu nó không có như là một cái món đòi nợ mà nó đòi riết rồi mình quên, nó đòi cho tới mình trả thì thôi, mà lúc đó thì đã quá muộn rồi thưa quý vị. Mình có thể giả vờ
không nghe, không nói, không biết rằng nó đang diễn ra và nó chỉ thay đổi nhiệt độ một chút thôi, nhưng nó đang tạo ra một cái hiệu ứng domino đang ngày càng đến gần, và một lúc nào đó mình sẽ không thể nào mình cản được nó nữa. Dạ, và cũng không muốn làm tăng thêm tiền điện của quý vị, ảnh hưởng đến môi trường nữa. Video của chúng tôi đến đây cũng xin kết thúc. Xin chúc quý vị một ngày tuyệt vời dù đang ở đâu trên thế giới. Đừng quên like và subscribe cho channel của chúng tôi. Xin hẹn gặp lại mọi người trong một video khác. Bye bye.